Em dù có cố gắng cách mấy cũng không thể trở thành hình mẫu mà anh thích. Em không còn đủ bao dung để nghĩ rằng mình sẽ cho đi tất cả, sẽ dùng sự kiên nhẫn và thành tâm của mình để khiến anh rung động. Anh đáp lại qua loa đến mức em thấy mình như đang làm trò cười vậy. Em không nỡ thích anh như vậy nữa, cũng không nỡ làm đau bản thân mình như thế nữa. Không có anh, em ít tốn nước mắt hơn một chút, buổi tối ngủ sớm hơn một chút, giữa đêm ít khóc hơn một chút, công việc cũng tốt hơn một chút. Từng chút một đó khiến em muốn tránh xa anh càng xa càng tốt. Thất vọng anh cho em nhiều và cay đắng quá, đến nỗi giờ nếu anh có quay sang đối tốt với em hoặc yêu em, em cũng không thể bỏ qua những tổn thương mà chấp nhận anh một lần nữa. Không còn chuyện anh có yêu em hay không nữa, chuyện bây giờ là em có yêu bản thân mình hay không thôi. Chẳng biết từ khi nào trong tiềm thức của em, nhắc đến tên anh là chỉ toàn nỗi đau. Anh như mặt trời vậy, đứng ở xa đã thấy bỏng rát rồi, tiến lại gần khác chi tự đem bản thân mình thiêu rụi. Em ngộ ra một điều rằng việc em thích anh chẳng liên quan gì đến anh cả. Anh vẫn luôn đi về phía trước, em như cái bóng lủi thủi phía sau. Anh không phải ngốc đến nỗi không nhận ra em, chỉ là em ngốc đến nỗi biết rõ người ta không xem mình ra gì vẫn không thể từ bỏ. Anh không yêu em, nhưng lại muốn tiếp tục tận hưởng cảm giác được em theo đuổi. Anh không nỡ từ bỏ cảm giác là người đặc biệt với ai đó, nên nhẫn tâm đẩy em triền miên trong nỗi đau này. Thích người ta đến mức hết lòng hết dạ, thích đến mức không còn gì để thích nữa. Giống như việc đang đi trên đỉnh núi, chẳng còn nơi nào cao hơn để leo lên. Thôi thì thay vì gồng mình đứng ở đây chịu lạnh, thì cứ thả lỏng mình, buông xuôi mệt mỏi, giờ tình cảm trôi về đâu cũng được. Chỉ là trước giờ không có cô gái nào bên cạnh anh, nên dù không được anh yêu, em vẫn cứ tự cho thế giới ấy là của hai mình. Hóa ra giờ anh cũng yêu rồi, anh cũng trở nên bình thường như bao người khác. Có lẽ không phải anh trở nên bình thường, chỉ là em một lần sáng suốt trả anh về với bản thân anh. Phân